có anh trong tim em. Đời thế thôi cần thêm chi, em bên anh ngây ngất cuộc tình. Này anh hỡi, có yêu em không? Con tim rộn rã với những giấc mơ, con tim thổn thức, ánh mắt anh cười, con tim mộng mơ. Câu nói ân tình yêu anh nhiều lắm, hay người có hay? Con tim rộn rã nhưng dẫu ngồi hôn, con tim thổn thức, ân ái đêm mê, con tim mộng mơ. Em đã yêu anh nhiều lắm, chỉ có anh trong tim em. Còn đời dài ngẫu trăm năm bên lâu, trong giấc mơ anh là hoàng tử, anh đến bên em thật tuyệt vời, anh nhìn em thiết tha trong vòng tay huyền hòa, nụ cười say đắm như du hồn anh, mộng vàng đắm say. Người yêu của em không cần giàu sang, người yêu của em đừng đắng đàn hoàng, người yêu của em yêu chỉ mình em, không bay bướm là lời, không như an chiều trôi, lời chót lời đầu môi. Em ở đâu anh tìm chẳng ra, trong đám đông những người thật thà. Em người anh mến thương, em là ngôi thần tượng, trọn đời anh chỉ yêu em mà thôi, hoàng tử của em.
Đèn trăng treo tút trên cao, ánh sao trưng muôn ngọn nến lập lòe đom đóm hoa đăng, rước dâu em đi vào làng. Em theo anh đi về, về quê hương ta sống. Em theo anh đi về, tình quê hương mặn nồng. Đồng xanh như gái chưa con, lúa nhung xôn xao chào đón. Bầy chim nghệ sĩ khoe khoang, thấy em đua nhau hòa đàn. Vậy bên quý ông thì
tử để bằng hai xá, bây giờ quý bà tính sao? Cũng hai xá luôn á. Dạ vậy à, cháu xá ngay khai này hai xá luôn. Thì cũng kính trình qua quý ông cùng quý bà. Bây giờ đến cái phần hai cháu làm lễ ông bà hiện tiền. Thì ở đây thì phía bên đây thì có ông bà. Ông bà thì có bà nội và bà ngoại còn đầy đủ, còn minh mẫn. Vậy hai cháu rót rượu hai chung hương dân kính bà ngoại với bà nội. Hai cháu được diễm phúc có được hai còn bà nội và bà ngoại chứng minh lễ cháu, như vậy là một cái diễm phúc. Vậy cháu dân rượu cho hai bà để lấy cái đức hai bà. Rồi hai bà cũng ly cái đó hai bà ơi. Bà nội bà ngoại cũng đi uống hết chung rượu này. Bữa nay hôm nay là cháu nội cháu ngoại mình nó được một ngày hạnh phúc. Thì hai bà uống hết đâu chung rượu để cháu nó lấy đức hai bà. Trả lễ quý bà. Rồi quý bà, cái này cũng xin kính nhắc quý bà, khi mà uống đâu chung rượu mà có quà gì tặng chúc mừng cho cháu mình không? Nếu có thì tặng luôn. Vậy thì bà nội và bà ngoại tặng quà cho cháu. Giờ cháu nó trả lễ với bà sao? Xá hay lại? Vậy xá hai xá đi cháu. Mời bà con rồi luôn đó nha. Bà nội, bà ngoại rồi bà con, bà láng giềng xin kính mời cho các bà luôn nha. Giờ đến giai cấp ông mà như ông nội ông ngoại thì ông nội ông ngoại ông bà xin kính mời bước vào trong này uống đôi chung rượu để chúc mừng buổi lễ tân hôn của cháu mình. Một lần nữa xin trân trọng kính mời giai cấp ông nội ông ngoại ông bà con ông láng liền cũng là ông. Vậy xin kính mời giai cấp ông bước vào trong này uống đôi chung rượu để chúc mừng buổi lễ tân hôn của cháu mình. Nếu giai cấp ông hết thì xin tham qua. Vậy là cái phần này có ở đây có ông bà ông ba ông bảy. Tại sao giờ bắt cháu nó lại hay là nó xá trả lễ với ông? Xá thì cháu xá hai xá ngay đây. Rồi không, bây giờ ông ấy đem cái khai qua phía bên ngoài đó đi, dặn chú bác ở ngoài nhiều đó. Bác ruột, bác bà con, bác láng giềng như bác ba rồi đó, bác ba của Minh Châu rồi bác tư bác bà con đó, xin mời bước vào đây. Một lần nữa xin kính mời ai mà dây cấp bác chú cậu dượng của cháu Minh Châu đó, xin kính mời bước vào đây uống đâu chung rượu để chúc mừng buổi lễ cho cháu mình. Một lần nữa xin kính mời ai mà bác chú cậu dượng của cháu Minh Châu đó, xin kính mời bước vào đây uống đâu chung rượu để chúc mừng buổi lễ tân hôn của cháu mình. Một lần nữa xin trân trọng kính mời giai cấp bác chú cậu dượng bác ruột bác bà con bác láng liền cũng là bác. Vậy xin kính mời giai cấp bác chú cậu dượng bước vào bên trong này uống đôi chung rượu để chúc mừng buổi lễ tân hôn của cháu mình. Nếu giai cấp kể trên hết thì xin thông qua. Bây giờ giai cấp này bác chú cậu dượng nè, giờ bác cháu nó trả lễ sao? Xá hai lại. Vậy thôi cháu hai cháu xá hai xá luôn. Xá thẳng ra đi. Vậy là giai cấp bác trai xong. Bây giờ đến bác gái, cô dì thế mợ
Vậy hai bà gia cấp kể trên á, bác gái cô dì thím mợ xin kính mời bước vào đây uống đâu chung rượu để chúc mừng buổi lễ tân hôn của cháu mình. Một lần nữa xin kính mời gia cấp mà bác gái cô dì thím mợ, bác gái bác bà con bác láng giềng bác ruột bước vào đây uống đâu chung rượu để chúc mừng buổi lễ tân hôn của cháu mình. Phụ tự cho mấy triệu gì nữa đó. Vậy thôi giờ cho thêm tiếp một gia cấp gì cô gì thế mà vậy xin kính mời cha, ai cho ta đời ấm yên, ai tạo cho ta hình hài, ai người sớm hâm bú bơm. Hằng ngày nhớ ơn mẹ cha, ai người lo dựng tương lai, công cha nghĩa mẹ sâu dày, nên con còn có ngày này. Hằng ngày nhớ ơn mẹ cha, ai cho ta đời ấm yên, ai tạo cho ta hình hài, ai người sớm hâm bú bơm. Hằng ngày nhớ ơn mẹ cha, ai người lo dựng tương lai, công cha nghĩa mẹ sâu dày, nên con còn có ngày này. Nhưng mà cái ơn nghĩa làm sao cho tròn bổn phận, dễ thảo con hiền đối với hai bên, dễ thảo dâu hiền đối với hai bên, là cái điều đó là điều mới trả ơn cha mẹ, chứ không phải đâu chung ngủ mà trả ơn. Vậy là cái phần lễ cha mẹ tính sao? Theo đúng ra cái nghi lễ này đó là cha mẹ phải công cực khổ phải lại, nhưng mà cái phần này để cho xưa cha quyết định coi phải lại hay là cho xá ché em. Vậy ché thôi, hai cháu xá hai xá luôn. Rồi vậy xong bây giờ tôi chuyển ra ngoài luôn, là mời anh rể anh rể và bạn. Xin kính mời ai mà gia cấp anh chị của cháu Minh Châu đó, xin kính mời bước vào đây uống đâu chung rượu để chúc mừng lễ tân hôn của cháu mình, đồng thời bạn. Rồi có khi gia cấp em cũng có được tặng quà cho anh. Vậy là xin kính mời gia cấp anh chị và bạn, đồng thời em cũng có tặng quà cho anh được. Vậy ai gia cấp ở trên xin kính mời bước vào đây uống đâu chung rượu để chúc mừng buổi lễ tân hôn của cháu mình. Anh biết không? Đúng rồi. Mà đợi tao kêu rác cũng hỏng mày mới lại mệt tao dữ. Một lần nữa xin kính mời em và gia cấp anh chị của cháu Minh Châu đó, lẹ lẹ nhanh tay đi bước vào đây uống đâu chung rượu để chúc mừng buổi lễ tân hôn của cháu mình. Anh chị và bạn xin kính mời của cháu Minh Châu và cháu Phường đến đây kết thúc. Tôi có xin có đôi lời để chúc buổi lễ tân hôn hôm nay. Kính thưa hai tập họ, kính thưa quý bà, kính thưa quý vị quan khách, hôm nay là ngày lành tháng tốt, là ngày mà đâu thông gia đã chấp thuận cho hai cháu làm lễ thành hôn. Buổi lễ có hai tập họ chúng ta chứng kiến, đây là buổi lễ
Thật sự là buổi lễ tân hôn của hai cháu. Vậy quý vị nhấn thời giờ quý báu đến đây để dự buổi lễ, làm cho buổi lễ được thêm phần long trọng. Và tôi cũng xin thay lời gia đình kính mời quý vị nán phút giây để dự tiệc rượu cùng gia đình. Và tôi xin thay lời gia đình khi quý vị dự tiệc rượu đây xong trở về nhà, tôi xin thay lời cũng cầu chúc cho quý vị được giàu giàu sức khỏe và dạng sự như ý và thành đạt trong cuộc sống. Sau cùng đó tôi cũng xin chúc cho đôi tân hôn được hạnh phúc trọn đời. Xin hết lời cầu chúc. Tôi xin thay lời gia đình đó kính mời quý vị giải lao chút xíu đi rồi trở vào để dự tiệc rượu với gia đình. Như vậy là khi quý vị dự tiệc rượu của gia đình, chúc quý vị được ngon miệng. Tình đã đến như một giấc mơ thần tiên, tình kết duyên đẹp đôi. Cha mẹ đời bên đến rất vui mừng, cùng chúc cho hai họ vững. Chẳng có trái tim biển xanh, sống xa đưa giấc mộng lành. Chẳng chiếu sáng em bằng tia nắng, xóa tan bao ngày tăm tối. Chẳng có mắt môi đẹp thơ, ngỡ như thiên thần trong giấc mơ. Anh là tia nắng trong em, anh là câu hát trong tim, là bình minh rực sáng. Thân ai tìm đến với muôn vần thơ, mãi yêu nhau như ngày xưa. Tìm đến với em bằng thương mến, đến cho em chẳng có trái tim biển xanh. Ai yêu quá vui là dù
nhà vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhân sinh cái duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người vụn trăm năm thắm duyên đồng, mãi bên nhau trong con đầy nhà. Rộn tiếng cười ai vui quá vui, dù thơm nồng nắm ta uống say một ly nữa, chúc cho duyên tình mãi sang kia suốt cuộc đời, vẫn bên nhau như cao vời trời.
lần cho giây phút ấy thật gần để anh được nói với em. Nói với em lời thật tha. Em như tia nắng mặt trời long lanh, ánh mắt nụ cười làm anh thấy yêu đời. Người ơi người có biết thế gian như ngừng quay trong giây phút này là khi anh nói I love you. Mình cùng bên nhau ngồi nhìn lên cao, em thấy có muốn vì sao? Nguyện thề bên nhau dù đời qua mau sẽ mãi yêu đến bắt đầu. Mình cùng đi qua dặm ngàn phong ba, ta sẽ mãi không rời xa. Dù ngàn mưa xa chuyện tình đôi ta sẽ mãi mãi không phai nhòa. Anh luôn mơ ước một lần cho giây phút ấy thật gần để anh được nói với em. Em như tia nắng mặt trời long lanh, ánh mắt nụ cười làm anh thấy yêu đời. Người ơi người có biết thế gian như ngừng quay trong giây phút này là khi anh nói I love you. Mình cùng bên nhau ngồi nhìn lên cao, em thấy có muốn vì sao? Nguyện thề bên nhau dù đời qua mau sẽ mãi yêu đến bắt đầu. Mình cùng đi qua dặm ngàn phong ba, ta sẽ mãi không rời xa. Dù ngàn bước xa chuyện tình đôi ta sẽ mãi mãi không phai nhòa.
Quảng Châu bỏ Nam thì đâu xa chuyện tôn hào vất vả. 500 mộng đi khắp thế gian trời, 600 mộng ta vẫn cứ dòng trời. Anh nhất hành tinh còn em nhất trần đời. Lại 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 em ơi, bảo lại. Ôi trời ơi, làm gì mà cứ nãy giờ em cứ đi vòng vòng thế nào ấy. Anh rượt theo em ở cả hơi tài, gấp hổ đứng lại anh nói vài câu. Sao mặt em hình như không hiểu anh nói gì vậy? Thôi bảo em mình nãy giờ đùa với em đấy. Anh công tử Bạc Liêu chính cống đây nè. Trời ơi, nhất trai là anh công tử hào hoa, nhất gái quê em quê kết con nhà, tròn đôi tám nàng là bông bưởi trắng, tròn đôi chín chàng ngô đen rất lặng, đôi trai tài gái sắc kém chi ai, đôi trai tài gái sắc kém chi ai. Anh những làng trong con em những làng ngoài, tiếng giang đồn anh công tử giàu sang, thank you.
qua, tình yêu lên ngôi, người nhớ không anh bao ngày qua. Dồn vang tiếng cười, hãy nói đi anh trong ngày mai. Tình mình không phải hứa nghe anh, hãy hứa, hứa nghe anh. Một trời hai dịu dàng trong không gian chỉ có ta bên những bài tình ca, bài tình ca. Một trời hai vì sao anh cứ dư mang giấc mơ yêu dấu tìm về đâu, tìm về đâu. Và anh nghe không trái tim xuyên sau hôm nào, và anh yêu không những ánh sao. Dạo chơi tung tăng dưới muôn ánh trăng vàng, mong manh thời gian xin em trôi. Người biết không anh bao ngày qua, tình yêu lên ngôi, người nhớ không anh bao ngày qua. Dồn vang tiếng cười, hãy nói đi anh trong ngày mai. Tình mình không phải hứa nghe anh, hãy hứa. Thank you.
công. Mà cùng năng lên chúc mừng cô dâu chú rể đi với coi. Cũng lấy luôn, uống luôn. Lòng dân nghe bao lời tình hò, ơi hò,
Từ ngày hai đứa yêu nhau mộng ước thật nhiều. Từ ngày hai đứa yêu nhau lòng ước bao nhiêu. Mộng vàng hai đứa có chỉ là quá xa xôi. Ta mơ một mái nhà tranh, ta mơ một bút liều tình. Đời mình đẹp mãi với em và anh. Đời mình đẹp mãi dưới từng lều tranh. Rồi mình đi kiếm liêu xanh mình kết làm mành. Rồi mình xin khóm chúc sinh trồng hết chung quanh. Ngoài vườn hoa cúc hoa mai nào khác chi tranh. Ban mai mình ngắm màu hoa, đêm đêm mình ngắm chị Hằng. Dù nghèo cuộc sống vẫn thêm hào hoa. Đời mình đẹp quá có ai bằng ta. Túp lều lý tưởng của anh và của em. Hạnh phúc bằng tiền, vì tiền chưa chắc đã cho cuộc sống như tiên. Tình nghèo hai đứa ước mơ chỉ bấy nhiêu thôi. Ta mơ một mái nhà tranh, ta mơ một túp lều tình. Đời mình đẹp mãi với em và anh. Đời mình đẹp mãi dưới túp lều tranh. Rồi mình xin khóm chúc sinh trồng hết chung quanh. Ngoài vườn hoa cúc hoa mai nào khác chi tranh.